Kính chào quý vị các bạn. Hôm nay là đúng ngày rằm tháng Giêng, âm lịch năm Tân Sửu năm 2021 thì Colorman có mặt tại trung tâm thành phố Bạc Liêu. Và ngày hôm nay rất là trùng hợp luôn là chiều tối nay là vào lúc 18 giờ ngày 26 tháng 2 năm 2021 thì mình sẽ thực hiện một chương trình show diễn cuộc đời cho chị tài nữ Ngọc Cần, có thể nói là nữ nghệ nhân đàn đờn kìm giỏi nhất. Và buổi sáng thì mình cũng tranh thủ ngày rằm tháng Giêng thì cũng tranh thủ đi chùa, và ở đây là miếu, đây là cái nơi gọi là quan đế cổ miếu, hay là bà con cô bác ở Bạc Liêu người ta hay thường gọi bằng một cái tên rất là thân thuộc, đó là chùa Ông. Thì cái ngôi chùa này, cái ngôi miếu này được xây dựng vào năm 1835, tính đến nay là đã gần, mình nghĩ là hơn 180 năm rồi. Và phía đây, trên đây nó có, ở đây có ghi một số ghi cái số năm 1993, thì mình nghĩ là cái ngôi cổ miếu này đã được trùng tu lại vào năm 1993. Cái ngôi miếu này thì thật ra thì không có quá lộng lẫy hoành tráng uy nghi, như nó vừa phải thôi, nhưng mà chúng ta có thể nhìn thấy là mọi thứ, cái kiến trúc của cái quan phủ cổ miếu ở tại Bạc Liêu này nó rất là đặc biệt, rất là tinh xảo, rất đẹp. Bước vào bên đầu tiên là chúng ta thấy ở phía bên ngoài, vừa bước vào xe, vừa vào cổng chính thôi, chúng ta thấy hai bên là có hai chú voi. Hai chú voi này không phải là voi phục, mà hai chú voi này nhìn rất là vui vẻ. Đó. Và phía sau hai chú voi là chúng ta thấy có hai cái tượng của, mình nghĩ cũng đây là hai biết là kỳ lân hả? Đây giống kỳ lân. Đúng không? Đây giống những kỳ lân. Bên ngoài có những cái bức phù điêu rất là đẹp. Có vẻ như là những cái bức phù điêu này là những bức phù điêu cũ. Chúng ta có thể thấy cái màu sơn hả? Chụp tấm hình caravan rồi. Dạ. Ở phía bên tay trái thì có một cái bức phù điêu của một chú hổ, một con hổ rất là lớn. Trời ơi, thấy ấy mà bữa nay mới gặp mặt. Dạ. Điên thiệt. Dạ. Ở này lên xin chụp tấm hình kìa. Dạ được, dạ. Rồi, đi chụp caravan tấm hình coi, chụp qua, nữa ăn chơi. Không bỏ mặt ra, chụp đâu đẹp. Thôi cũng được. Dạ rồi, bỏ mặt ra. Rồi, dạ. Rồi. Rồi. Nữa bắn qua nha. Đẹp Nữa luôn bắn qua nha. Tại sao mà đẹp quá vậy? Trời. Cho xin chụp tấm hình với cậu. Tự chụp đi. Nè, kê vô. Dạ. Được không? Thấy không? Dạ rồi, ok. Vui vậy. Rồi, cho con xin tấm với. Dạ. Qua coi. Cười nha. Rồi, tóc nữa đi, chắc ăn. Dạ, rồi. Rồi, cảm ơn. Dạ, chào nha, rồi. Bữa nay có duyên gặp thiệt chứ. Thấy bà con đang vuốt lên các chú voi á, giống như đang xin, mình cũng biết là Còn 6 vé là còn. dạ, không mua. Bữa nay là có duyên nào gặp ấy, thiệt bữa nay ra đi để gặp. Rồi ở đây là có một cái bức phù điêu khác này, quý vị các bạn thân mến. Dạ, chưa vô nữa cậu ơi. Chụp lại giùm con mấy chưa vô. Dạ, cho con xin lại tấm hình. Dạ, được. Dạ.
Và đây là một trong những cái bức phù điêu mà mình cũng tin chắc rằng đây cái màu sơn bên trong đó, quý vị các bạn thấy không? Đó. Mình nghĩ rằng đây là dựa trên cái những cái chứng tích của cổ miếu, và sau đó bây giờ người ta trùng tu thì người ta bọc bên ngoài bằng một cái lớp đá cẩm thạch này. Ở phía bên trên cũng vậy, chúng ta có thể nhìn thấy đó những cái bức phù điêu rất là đẹp luôn, được chạm trổ rồi màu sắc rất là tinh xảo. Có bán tốt kìa. Phía trên này cũng vậy luôn. Đó. Bên trong ngay cái cánh cửa bước vào thì quý vị các bạn ta cũng có thể thấy là có rất nhiều hình ảnh khác nhau. Mưa thuận gió hòa. Mưa thuận gió hòa quốc thái an. Ba vị này là Quan Công, Lưu Bị, Trương Phi dắt. Bên kia đây là chắc chắn là Quan Vũ rồi đúng không? Thánh Đức là gì, là Quan Vũ đó. Không, vị này là vị khác. Thánh Đức. Không, Quan Vũ là nhìn nè, Quan Vũ ra đây nè, vậy đây mới là Quan Vũ nè. Đây nè, đây là Quan Vũ nè. Kính thưa quý vị các bạn, thì Quan Vũ hay còn gọi là Quan Vân Trường, Quan đế Quan Vân Trường là một cái vị tướng thời cuối kỳ Đông Hán và thời Tam Quốc trong lịch sử của Trung Hoa. Ngài là một cái hình tượng cho bậc chính nhân quân tử, chính vì vậy là đối với cộng đồng người Hoa thì họ rất là tôn thờ những người chính nhân quân tử. Đặc biệt là nếu mà quý vị và các bạn chúng ta đi ở những cái nước mà nói tiếng Hoa đó thì chúng ta sẽ thấy là những cái miếu của Quan đế là thông thường là những cái ngôi chùa của Quan đế hoặc là những ngôi miếu Quan đế rất là lớn. Ở Đài Loan cũng có, ở Singapore cũng có, mình đã từng đi. Và ở đây là một cái có thể thấy là ở tại vùng đất Bạc Liêu xa xôi này ở miền Tây mà có một cái ngôi miếu lớn như vậy, chứng tỏ là cộng đồng người Hoa ở Bạc Liêu cũng rất là đông. Chúng ta có thể thấy những cây cột được chạm trổ rất là công phu tinh xảo. Và phía bên hai bên chính điện vẫn còn đang tiếp tục thi công và đang tiếp tục trùng tu. Cũng như những cái ngôi miếu khác hoặc là những cái nơi thờ phượng tâm linh khác của người Hoa thì chúng ta thấy cái màu đỏ là cái màu chủ đạo, chúng ta có thể thấy rõ. Ở đây là quý bà con cô bác đang ngồi xin sâm. Trên này có có mấy cái tấm bảng lớn rồi. Không biết để là chữ gì ha.
Đó, có những cái bức phù điêu, phải nói là cái ngôi miếu cổ Quan Vũ ở tại Bạc Liêu này có bên trong lẫn bên ngoài có rất nhiều bức phù điêu rất là đẹp luôn. Chạm trổ rất là tinh xảo, quý vị các bạn thấy không? Thì cũng cần nói thêm là Quan Vũ hay Quan Đế, Quan Công, Quan Vân Trường là được đánh giá là vị tướng có tài năng võ nghệ dũng mãnh, sức địch vạn người, hổ thần một thời và có phong độ quốc sĩ, có tài và có nghề. Thì người Hoa ở Bạc Liêu này họ chọn thờ Quan Công là bởi vì họ coi trọng chữ tín trong làm ăn. Và Quan Công, Quan Đế, Quan Vân Trường vốn được dân gian phong thánh là biểu tượng cho 4 đức tính trung, hiếu, tiết, nghĩa. Cho nên là người Hoa khi họ thờ tự Quan Công cũng là việc họ coi trọng chữ tín. Dạ, kính thưa quý vị các bạn, thì thật ra là một số bạn cũng thường hay thắc mắc đó, là thấy Colin Mandel lúc này thấy đeo một cái sợi dây chuyền đó, và đây là cái mặt này cũng là chào con. Và đây cũng là cái mặt dây chuyền này ở chùa Long Sơn Cổ Tự, là sư phụ trụ trì ở đó tặng cho mình cái mặt của Quan Thánh, Quan Đế. Thì mình nghĩ là chắc bây giờ mình mới hiểu là chắc cũng có ý là muốn nhắc mình là trung nghĩa lễ trí tính đó. Thì chắc là cũng để nhắc nhở mình, để dặn dò, để nhắc nhở và khuyên răn mình luôn luôn lấy cái này làm một cái nhắc nhớ mình mỗi ngày. Dạ chào chị. Dạ. Bữa nay gặp mà chú cho anh là gì? Đó, phía hai bên đây là một phía bên cánh của ở đây mình thấy có những cái bức phù điêu nè, những cái bức tranh giống như là tranh sơn thủy, những cái bức tranh thủy mặc nó rất là cũ. Có lẽ là đây là những cái chứng tích của cái ngôi miếu này từ 100 năm trước. Còn tất cả mọi thứ đang được làm mới lại, rất là khang trang, rất là hoành tráng. Mình vẫn còn nhớ là mình đã có từng xem một cái bộ phim nó có liên quan đến Tam Quốc Chí, trong đó có một cái cảnh mà mình vẫn còn nhớ mãi, đó là Tào Tháo đó. Tào Tháo thu phục Quan Văn Trường bằng cách là quý vị bạn biết là Tào Tháo là một người rất là cầu hiền đại sĩ, và ông cũng biết là Quan Văn Trường là một cái vị tướng tài, nhưng mà lại nằm ở bên chỗ cái cánh của Lưu Bị, Quan Công, Lưu Bị, Trương Phi, cho nên là bằng mọi cách là Tào Tháo rất cố gắng chiêu dụ Quan Văn Trường, Quan Công. Nhưng mà phải nói là Quan Công là một cái người trung nghĩa, cho dù là như thế nào đi nữa thì cũng vẫn quyết không bỏ anh em kết nghĩa của mình, đó là Lưu Bị và Trương Phi đó. Dạ, chào bác. Dạ chào. Dạ. Tại coi trên mạng về thấy Dạ. hân hạnh. Dạ, con chào bác, cảm ơn bác. Dạ. Lâu dữ rồi đó mới gặp ngoài. Dạ.
Ở giữa chánh điện thì đến sâu vào giữa chánh điện thì cuối cùng là chúng ta sẽ thấy một cái bàn thờ rất là khang trang, rất là uy nghi. Đó, ở giữa là Quan Vân Trường, Quan Thánh, hai bên là chắc chắn là đây là Trương Phi, bên đây là phía trước là Trương Phi, còn phía bên kia thì mình cũng không rõ là có phải là Lưu Bị hay không. Và phía trên nữa mình thấy có hai vị tướng. Mình cũng không có nhớ lịch sử lắm, cho nên là quý vị các bạn nếu được thì góp ý thêm dùm cho comment nhé. Đó. Và ở hai bên thì chúng ta thấy các cái khung gỗ được chạm trổ rất là tinh xảo, rất là đẹp, sơn son thép vàng. Vô cùng tinh xảo. Phía bên này là chúng ta thấy có đó là đây là những cái bức đó, có những cái bức phù điêu hình một giống như một chú tiểu đang cưỡi dê. Mình nghĩ đây là toàn là những cái thánh thần. Thực sự mình cũng không có rõ lắm cho nên là gia đình em xin chụp với anh một bài. Được em. Dạ, Được. chị. Dạ, chào cô. Nói gặp anh hơn quá. Dạ. Ủa. Dạ. Qua đây hả? Dạ. Thấy ở trên tivi. Ồ, rồi các cô Cần Thơ dạ. Dạ hơi làm tấm dạ. Vậy chắc là phía trước hả? Chị Dạ. em bún quán nổi tiếng không ngon, có dịp lên đúng không chị? Đúng không? Dạ đứng đây hả? Rồi, dạ rồi, ok dạ, rồi. Nhà mấy cái em nó chụp giùm cũng được. Ngồi sát. Dạ rồi, dạ. Mở cổ trang ra. Mở cổ trang ra. Dạ. Chụp chung với Vũ Điền là hên lắm. Anh có dịp Dạ, cảm ơn chị. coi suốt. Ô môn hả? Mình nói ô môn. Dạ. Quán Quế Nguyên Khơi. Dạ, Chị dạ. em là quán số 1 ở Ô Môn. Dạ, cảm ơn chị. Chào chừng nào nhà mình về lại Cần Thơ. Dạ, giờ còn đi qua chùa Phật học đó nữa mới về. Dạ, xong rồi là về luôn ha. Dạ. Em chụp em với anh tấm Em. người nổi tiếng. Chưa được. Dạ. Hóa ra kính thưa quý vị các bạn, sau khi mình đã mời quý vị và các bạn đi theo Colorman đi vào trong tham quan mà đi vào lễ Quan Đế Cổ Miếu ở Bạc Liêu rồi, thì ở kế bên này có một cái khuôn viên nữa gọi là Địa Mẫu Cung. Thì mình nghĩ rằng khi mà đến với Bạc Liêu và đã đến với cái miếu của Quan Đế rồi thì quý bà con cô bác cũng đừng quên là bước sau biết bên đây là Địa Mẫu Cung. Đó. Địa Mẫu Cung theo mình hiểu thì cũng là một cái chính là Phật mẫu. Đó. Và mình thấy là cũng cái kiến trúc thì cũng na ná như bên kia, mặc dù là không có rực rỡ bằng. Ở phía giữa có một cái tượng của Phật mẫu.
Bên kia là chùa Ông, còn bên đây là chùa Bà. Địa Mẫu Cung tức là Phật mẫu á, đúng là Phật mẫu á. Thì kính thưa quý vị các bạn, thông thường thì khi mà người ta thờ á, mình theo cái phong tục của mình cũng không có biết chính xác hay không, nhưng mà cũng lắng nghe rồi cũng chia sẻ từ một số người đi trước, thì người ta bảo là như mình thờ Quan Âm Bồ Tát, là Quan Âm Bồ Tát người ta tin rằng là Đức Quan Âm Bồ Tát là sẽ cứu khổ cứu nạn, còn Phật mẫu thì sẽ mang lại cho ấm no nè, hạnh phúc nè, rồi êm ấm gia đình, của cải tài lộc. Thì thông thường trên một cái bàn thờ Phật ở nhà đầy đủ thì mình thường thấy là có một cái tượng Phật tổ ở giữa, hai bên là Phật Bà Quan Âm, một bên là Phật mẫu. Ở đây là một cái hình ảnh một cái hình ảnh rất là biểu tượng, mang tính rất là biểu tượng Phật mẫu đang cưỡi rồng. Và phía bên ngoài cũng có rất nhiều cái phù điêu hoa sen này. Phía trên cao là mình thấy có hình của ông Thọ nữa này. Đó. Bên dưới là hoa sen. Các cây cột được chạm trổ rất là toàn bộ là bằng xi măng bê tông. Rất là tinh xảo, rất là đẹp không quý vị các bạn. Đó. Bên đây là mình thấy là có cái bên này là có các cái bức tượng này. 2, 3, 4, 5, 6. Đây là chắc các vị La Hán. Đây là vị La Hán Ca Nất Ca Phách Sa Tôn Giả, Tô Tần Đà Tôn Giả, Chú Trà Bản Thác Ca Tôn Giả. Đúng rồi, đây là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Và phía bên cánh bên này là có 9 vị. Đây là thập bát La Hán, đúng rồi, 18 vị La Hán. Đúng rồi, thập bát La Hán bên đây cũng 9 vị, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Còn ngoài sau Nó sau rồi. Dạ. đây chùa Bà Địa Mẫu, Dạ. chùa Bà Địa Mẫu. Đi qua đi mẫu. Phật mẫu á, phải không anh? Dạ. Còn ngoài sau thờ Phật, tam hết Phật. Dạ. Đi đường nào ra phía sau anh? Ngoài sau tôi nói xây dựng. Thiên hậu. Đường Muôn. Sao không quay, không áp sát vô trong này? Cái đó nhìn Cái này cái gì? dạ. Rồi, kính thưa quý vị các bạn, có thể nói chùa Ông và chùa Bà tại Bạc Liêu này, một bên là miếu thờ Quan Thánh, Quan Đế cổ miếu, một bên là địa Phật cung. Cả hai bên thì mình nghĩ đây là một cái địa điểm mà tâm linh mà rất là nhiều người hành hương hay về đây. Hồi nãy thì chắc quý vị bạn cũng thấy là có một số anh chị ở bên Cần Thơ cũng về đây ngay đúng ngày rằm tháng Giêng năm Tân Sửu 2021. Có lẽ là càng về sau này thì quý vị các bạn cũng thấy rồi, càng về sau này thì cái việc mà chăm sóc về đời sống tâm linh nó càng phổ biến và mọi người càng cảm thấy nó quan trọng với đời sống của mình trong một cái xã hội đầy bộn bề phức tạp, bon chen, tranh đấu. Thì đôi lúc chúng ta cũng cần có những cái phút giây nó để tĩnh tâm lại, và chính những cái điểm đến tâm linh như thế này, những cái văn hóa, những điểm đến mà đó là tâm linh và những điểm đến văn hóa tâm linh như thế này, nó cũng giúp cho cái tô điểm cho cái đời sống của chúng ta trong cái cuộc sống hiện đại ngày một nhẹ nhàng hơn. Cũng mỗi lần đi đến một cái ngôi chùa, đến một cái ngôi miếu thì thật ra mình nghĩ rằng là có tin thì có thiên, có kiêng thì có lành, thì chúng ta cũng cảm thấy cái lòng mình nó thanh thản và nhẹ lại, hướng đến điều tốt đẹp hơn, tích cực hơn. Ai cũng vậy, con người mà, nói chung con người đã sinh ra là có tội, con người là sinh ra là tội lỗi, con người là phải sinh ra là sẽ phải có rất nhiều thứ. Nhưng mà Colorman tin rằng hễ chúng ta có tin thì thật sự sẽ có thiên và có kiêng, sẽ có lành. Và càng ngày lúc thì cái đời sống tâm linh nó càng rất là quan trọng, để giúp chúng ta vượt qua mọi biến cố. Có nhân là có quả. Cái luật nhân quả thì càng ngày mình càng thấy là người ta nói nhiều đến cái đời sống liên quan đến nhân quả. Hãy gieo những cái quả thật ngọt thì gieo quả nào thì hạt ra vậy, thì chúng ta sẽ gặt cái hoa đấy, đúng không quý vị các bạn? Và hôm nay mình có mặt tại Bạc Liêu,
đúng ngày rằm tháng Giêng. Cũng rất là vui và rất là hạnh phúc được giới thiệu với quý vị các bạn một cái địa điểm đến tâm linh tại Bạc Liêu này, đó là Quan Đế Cổ Miếu và chùa Bà Phật Mẫu tại Bạc Liêu. Bây giờ thì xin chào tạm biệt quý vị các bạn, và mình sẽ tranh thủ mình chạy sang thăm chỗ mẹ Nam Hải ở Bạc Liêu, cũng là một địa điểm tâm linh rất nổi tiếng, và sẽ tiếp tục chia sẻ với quý vị các bạn. Xin chào tạm biệt.